Mời quý vị đón theo dõi chương trình phát thanh chiều tối thứ Năm 23 tháng 7 năm 2026 trên sóng FM 97,5 MHz và 89,4 MHz, Báo và Phát thanh Truyền hình Đồng Nai với những nội dung sau. 17 giờ 30 trực tiếp chương trình Thời sự chiều, 18 giờ tiếp âm thời sự Đài Tiếng nói Việt Nam, 19 giờ khúc hát tuổi thơ, 19 giờ 20 theo dòng sự kiện, 19 giờ 30 Chào nhé yêu thương, 20 giờ Chuyến xe âm nhạc, 20 giờ 30 Radio tuổi thơ, 20 giờ 50 tin tiếng Anh, 21 giờ Kể chuyện cho bé, 21 giờ 10 tin thể thao quốc tế, 21 giờ 20 bản tin tiếng Khmer, 21 giờ 30 Kể chuyện đêm khuya, 21 giờ 50 chương trình tiếng Chơ-ro, 22 giờ bản tin 22 giờ, 22 giờ 10 Fresh Music, 22 giờ 30 chương trình ca nhạc cải lương, 23 giờ nhạc nhẹ nước ngoài, 23 giờ 30 nhạc giao hưởng thính phòng.